Đây, máy photo của mình đang báo lỗi là SC503 700. Cụ thể bây giờ sẽ kiểm tra nhé. Đây, SC503 700. Thì cái này nguyên nhân lỗi này thì là do cái khay A3, cái khay 3 này. Khay 3 này nó đang quá tải cái cơ cấu mà lưng này. Đấy, thì cái này mình lưng tay thì vẫn rất nhẹ, không vấn đề gì. Tuy nhiên là đang bao lỗi ở đây. Đây, mình vẫn axit đi. Bây giờ nếu mà mình chạy ở các khay khác này, đây trên này nó có một cái hình cà lê này. Đấy, thì cái này tí nữa mình sẽ tháo máy ra để mình kiểm tra ở cái phía sau. Cái khay này hình như cũng đang không kéo được, thì bây giờ mình chạy thử một bản khay 2 nhé. Một bản này. Đấy, cũng đang báo lỗi kẹt ở A2, A1. Để xem liên quan đến phần kéo, giấy đang bị rắt rồi này. Giấy nó kéo lên này đó, nhưng mà nó lại không ra được hết, nó bị nghiêng tờ giấy. Mình sẽ kéo khay ra. Đây là cái tờ giấy kia nó bị nghiêng. Đây, tờ giấy nó bị rắt này. Đó, tờ giấy nó đang bị không kéo là cái A3. Khay khác của mình thì vẫn bình thường nhé. Khay 2 và khay 3 đang lỗi. Rồi, để tối mình sẽ tháo thử cái motor đằng sau xem vấn đề gì không nhé. Đây nha các bạn nhé. Hôm nay thì mình sửa cái khay 2 kéo giấy A3 nó không kéo được. Đấy, và cái khay 3 ở phía dưới thì nó đã bị cái lỗi là quá tải, nó không kéo được động cơ. Đấy, thì mình vừa vệ sinh xong cái khay 2 này. Bây giờ nó bắt đầu là phát hiện ở trong này. Đấy, một loạt cái giấy. Đây các bạn thấy là cái giấy này, cái giấy nó khi mà kẹt này nó rơi xuống phía dưới, và không lấy ra, đâm ra là nó che mất cái pin kết nối. Đấy, cái phần mà kết nối kìa. Đấy, đây mình cho cái điện thoại này vào đây cho nó rõ. Đấy, nó không kết nối được với cái cơ cấu. Đây, cái giấy này nó nằm đây. Khi mà mình đẩy cái khay 3 phía dưới vào thì nó bịt mất cái kết nối này. Đấy, cái rắc kết nối này, nó báo là bị lỗi khay 3, báo quá tải. Đấy, thì đây là cái motor lưng. Đây chính là motor lưng của cái khay 2. Còn dưới này nữa còn một cái motor lưng của cái khay 3. Đấy. Thì bây giờ mình tạm thời mình cứ bỏ cái giấy đấy ra trước này, về xem còn cái giấy nào ở phía dưới này không. Đấy, mà cái khay này, cái điện trở và đốt để làm nóng cái giấy này, cũng một lớp bụi dày ở phía dưới. Mình quay góc này xem nó còn không. Rồi, cười hết rồi.
bây giờ mình sẽ vệ sinh và thử lại xem nó có kéo được không nhé. Nếu nó kéo được thì coi như là cái motor lưng thì mình sẽ không phải tháo ra nữa. Thế còn nếu mà nó vẫn không nâng được cái khay lên ấy, cái khay 3 lên ấy, với khay 3 mình chỉ chạy A5 thôi. Thế nếu mà nó vẫn không nâng cái khay 3 lên ấy, cái motor lưng này nó không nâng cái A5 lên thì là vẫn bị lỗi motor lưng. Thì tí nữa mình sẽ tháo motor lưng ra. Đấy, tạm thời đây 3 cái giấy này là ở cái khe 3 nó rách, và khi mà lấy ra không cẩn thận là nó đã bịt vào cái phần rắc kết nối kia. Đấy, đây bịt vào những cái phần rắc kết nối ấy. Đấy. Và nó bao quá tải. Đấy, thì bây giờ là mình sẽ vệ sinh cái đáy phía trước. Sau khi vệ sinh xong thì bắt đầu là mình sẽ lắp lại cái khe nâng của cái kéo của cái hai. Sau khi mà vệ sinh kéo của cái hai xong rồi thì mình sẽ thử cho máy nó chạy lại. Nếu mà ok thì coi như mình sẽ không phải tháo motor lưng nữa. Còn nếu không ok thì mình sẽ tiếp tục tháo motor lưng. Rồi, sau khi vệ sinh xong rồi nhá, thì bây giờ mình sẽ tiếp tục lắp cái kéo của cái này vào. Đấy, thì bạn chú ý là khi lắp này vào nó có cái đầu định hướng này, và cái này nó phải ăn vào cái răng kia. Đấy, thì mình sẽ dựa đây, mình treo chéo, sau đấy thì mình sẽ đẩy nó vào thôi. Đẩy nó vào. Đấy, đẩy nó vào này là ok rồi. Sau khi đẩy xong rồi thì bây giờ là mình lắp xong rồi, mình lại ra mặt trước của máy. Đấy, bây giờ mình sẽ lắp nốt những cái ốc này lại. Đây, cái khay được ốc đây, có một cái ốc khóa ở đây, thì mình sẽ chốt cái khóa nó lại. Thì chú ý nữa, trên cái này nó có hai cái hướng để cho nó vào đúng. Rồi, xong bây giờ mình sẽ cắm cái rắc kết nối này lại. Có 3 rắc kết nối thì mình cắm cả 3 cái này. Rồi, 3 rắc kết nối này đã xong. Bây giờ mình sẽ lắp tiếp đến cái nhựa. Cái nhựa này thì bẩn, vệ sinh qua chút. Vệ sinh ra sạch đi tí. Rồi, ok, vệ sinh xong thì bây giờ mình sẽ lắp nó lại. Lắp này thì mình kéo 3 cái khay ra. Đấy, 3 khay ra và có 2 lỗ bắt thôi. 2 cái lỗ bắt. Con bắt ở phía dưới cùng này. Mình bắt gá thôi nhé, gá tạm. Còn bắt ở phía trên. Con này của mình chạy được 1.584.963 bản. Mà cái trống này của nó vẫn là trống từ đầu tiên theo máy nhé, cũng tương đối ngon. Sau khi xong rồi bây giờ mình sẽ lắp tiếp cái này vào. Cái này là cái khe, thì mình sẽ đưa qua cái khe này vào để tạm đây.
Sau đấy rồi thì cho cái chốt này vào, cho cái chốt dài phía trước này. Xong ấn này lại và mình lắp lốt cái tạm cái bình một thải vào trong để mình cho chạy thử ấy, cho lốt bình một thải vào. Chào lại một lần nữa. Ok, bây giờ sẽ lắp vào cho kéo thử nhé. Đầu tiên là mình sẽ bật máy lên này, xem máy nó có báo gì không. Bắt đầu ra cơ cấu lưng khay bắt đầu hoạt động này. Máy khởi động. Lắp cái này rồi. Chạy ngon này nhá. Thế bây giờ là mình sẽ vào mình chạy thử cái A3 này. Cho phô thử một tờ trắng xem là cái khay A3 nó kéo thế nào. Đấy, và khay A5 bây giờ nhận luôn này. Đấy. Cái khay A5 hôm trước là nó không nhận bởi vì có cái giấy nó bịt thôi. Bây giờ nhận cái khay lưng nó ok hết rồi này. Đấy, bây giờ là mình sẽ chạy thử 3 tờ A3 luôn nhé. Đó rồi. Ok, một tờ này. Thăng nha. Đấy, kéo A3 ngon luôn rồi các bạn. Bây giờ mình thử luôn cái khay A5 nhé. A5 A5 mình cũng cho 3 tờ. Ok. Để nguyên như này. Ra A5 rồi này. Thăng luôn. Rồi. Vậy là không vấn đề gì với các khay kéo rồi nhé. Thì đối với cái trường hợp mà này là do trong cái quá trình mà cái A3 này là cái khay 2. Cái 2 khi mà tháo ra ấy, nó bị dắt xong bắt đầu là mình kéo ngược giấy ấy. Tức là các bạn không kéo xuôi về theo cái hướng giấy nó chạy mà kéo ngược nó lại, thế nó bị rách giấy, không bắt đầu là nó mới rơi cái giấy đấy xuống dưới cái khay dưới là khay A5. Thế thì có lúc là kéo cả hai cái khay này ra, kéo cả hai khay bởi vì nó dắt mà, thì kéo cả hai khay ra để lấy. Thì một phần cái giấy ở trên cái A2 này, cái A3 này nó rơi xuống khay 3, tức là trên cái giấy trên khay 2 rơi xuống khay 3 và bịt cái phần rắc kết nối của cái khay 3 này lại. Đó là nó báo lỗi. Khi mà ấn cả cái khay A3 này vào này, thì nó báo lỗi. Vậy là cái này nó không phải lỗi do cái cơ cấu lưng mà chính là do cái giấy nó bịt được cái phần cái rắc ấy, là nó gây ra lỗi. Thì mình xử lý là mình bỏ cái giấy ở cái khay
dưới cùng đi của cái khay 3 đi, tức là cái giấy bịt đi. Đấy, 3 màu giấy đấy thì cái khay A5 đã chạy rồi này. Thế còn cái A3 này nó dắt là do có một phần giấy nó nằm ở trong cái cơ cấu gấp. Đấy, khi mà các bạn chạy tiếp ấy, tức là mình lấy được hết cái giấy ra rồi nhưng mà nó vẫn còn một phần cái giấy rách nó nằm ở cái khay A3 này. Đâm ra là khi mà các bạn chạy tiếp ấy thì cái đường giấy nó bị lệch, nên là cứ kéo được tờ nào này nó lại bị lệch tờ đấy, cứ kéo nó lại bị lệch, kéo nó bị lệch. Chính vì vậy là khi mà mình cần xử lý thì mình sẽ chỉ cần xử lý cái mình phải bỏ hết cái giấy ở trong cái tay gấp ấy đi, vệ sinh bỏ hết đi là ok. Đấy, thì đây là một cái kiến thức rất là nhỏ thôi. Hy vọng là có thể xử lý, giúp các bạn xử lý lỗi. Đấy. Thì nếu mà các bạn thấy video này hay thì cho mình xin một like và subscribe kênh. Thì trước kia ấy, cái lưng của cái A4 này, cái khay 1 này, nó cũng có một trường hợp một lần nó bị lỗi, thì mình đã từng tháo cái motor lưng ra rồi. Cái motor lưng ấy thì đợt trước mình tháo ra mình lắp vào xong nó lại chạy, mình cũng không hiểu tại sao. Thì về sau ấy, mình phát hiện ra là cái đấy là nó do nguyên nhân là cái bánh răng ấy, khi mà lâng lên hạ xuống nhiều lần lâu ngày nó bị vỡ, và nó chỉ vỡ ở một chỗ vị trí cái bánh răng ấy thôi. Thế sau đấy là mình nôi cái bánh răng ra và mình đảo, tức là mình dịch nó đi một vài bước thì cái phần vỡ lại nằm ở cái vị trí khác, mà là nó lại chạy bình thường. Thì đợt đấy mình không biết tại sao. Đấy, thì nếu mà trường hợp mà các bạn chạy nhiều ấy, cái motor lưng của những cái khay này mà nó có cái vấn đề, tức là nó bị kẹt này hoặc nó bị vỡ ấy, thì các bạn cứ mạnh dạn mình tháo đằng sau máy ra, sau đấy là mình kiểm tra bánh răng. Thông thường những cái này nó chỉ bị lỗi ở bánh răng nó vỡ thôi, thì các bạn nếu mà có thay thì mình thay, còn không thay thì mình dịch cái vị trí bánh răng đi là ok. Ok, video của mình đến đây là hết. Xin cảm ơn các bạn.